Người phụ nữ bị trà xanh mỉa mai công khai là không biết nấu ăn. Cô nén cơn giận quyết tâm học nấu nướng. Không ngờ lại làm cháy cả nhà bếp. Diêu Thục Hồng của thực có tâm tư khác. A cảm thấy tiền Tô Thanh Nguyệt tiêu vốn dĩ phải là của mình. A thậm chí còn ảo tưởng sẵn rồi. Đợi Chiên Tư Đình và Tô Thanh Nguyệt ly hôn, A có thể đưa con gái dọn vào ở trong đại viện đó. Này Tiểu Tô, cô hiểu lầm rồi. Tôi không có ý đó. Tôi chỉ thấy anh Chiêm vất vả thôi. Cô là vợ của đoàn trưởng Chiêm thì phải biết thấu hiểu chứ. Phụ nữ ấy mà, phải học cách nấu ăn. Ai đời đàn ông sáng sớm tinh mơ đã phải ra nhà ăn mua đồ ăn sáng chứ. Không phải tôi nói cô đâu. Phận đàn bà vẫn nên dồn tâm trí lo cho gia đình. Cứ mua mấy thứ quà vặt này có tác dụng gì. Đàn ông về nhà đến miếng cơm nóng cũng không được ăn. Chuyển ra ngoài chỉ làm trò cười cho thiên hạ. Tôi cũng vì coi cô như em gái ruột nên mới nói với cô những lời này. Tô Thanh Nguyệt nghe vậy liền ngước mắt nhìn Diêu Thục Hồng bị nhìn đến mức chột dạ. Chuyện nhà người ta cần đến cô xía vào chắc. Bản thân đoàn trưởng Chiêm còn chẳng thấy sao. Cô lại ý kiến này nọ rồi. Ai không biết còn tưởng cô là mẹ chồng của Tiểu Tô đấy. Tôi cũng là vì ý tốt thôi mà. Lúc này tôi vừa mang bánh nướng cho anh Chiêm. Anh Chiêm đừng nhắc đến chuyện thích thế nào nữa. Phận đàn bà ấy mà, vẫn là nên học làm cơm đi thôi. Nếu không đứa trẻ đi theo cô cũng phải chịu khổ theo. Mọi người đều bày ra bộ dạng xem kịch hay. Tô Thanh Nguyệt có chút tức giận. Tối hôm qua, Chiêm Tư Đình mới hứa với cô là không có quan hệ gì với Diêu Thục Hồng. Sáng hôm sau đã ăn bánh nướng Diêu Thục Hồng làm rồi. Phụ nữ vẫn là nên học nấu ăn. Nếu cô không biết tôi có thể dạy cô mà. Anh Chiêm thích nhất là ăn bánh nướng tôi làm đấy. Tô Thanh Nguyệt lại tức giận rồi. Là giận Chiêm Tư Đình nên không muốn thèm chất Diêu Thục Hồng. Chị dâu chúng ta về nhà thôi. Trần Thục Trinh cũng cảm nhận được Tô Thanh Nguyệt đang giận. Bèn liếc nhìn Diêu Thục Hồng một cái. À ta đây vẻ đắc ý. Cẩn thận vấn đề tác phong đấy. Phá hoại hôn nhân quân đội là phải bóc lịch đấy nhé. Sắc mặt Diêu Thục Hồng biến đổi. Vì chồng của Trần Thục Trinh là chính vị. À vẫn không dám đắc tội Trần Thục Trinh cho lắm. Đợi bà ấy đi xa mới bĩu môi. Ai không biết còn tưởng Trần Thục Trinh là người hầu của tiểu thư tư bạn này cơ chứ. Thục Hồng à, cô nói thế quá đáng quá rồi. Nhìn xem làm Tiểu Tô nhà người ta tức đến mức nào rồi kìa. Tôi cũng là có ý tốt thôi mà. Ai mà biết vị tiểu thư tư bạn này lại yếu đuối thế chứ. Xinh đẹp thì đã sao. Phụ nữ không biết nấu ăn thì không phải là một người phụ nữ hoàn chỉnh. Mấy chị em quân nhân không mấy đồng tình với suy nghĩ của Diêu Thục Hồng. Mọi người đều hiểu Diêu Thục Hồng muốn tìm một lối thoát tốt hơn. Phụ cấp của đoàn trưởng Chiêm rất cao, nhưng người ta đã có vợ rồi mà. Diêu Thục Hồng làm thế này là sao chứ? Đây chẳng phải là đang phá hoại tình cảm vợ chồng nhà người ta sao? Tiểu Tô à, cô đừng giận nhé. Chuyện này chắc chắn là có hiểu lầm gì đó thôi. Chị dâu uống nước đi, em không giận đâu. Cái này chị mang về cho bọn trẻ ăn cho ngọt giọng. Cô thật sự không giận à? Chuyện này có gì mà phải giận chứ? Nhưng mà chị dâu này, chị dạy em nấu ăn được không? Em có mua một ít thịt ba chỉ, định làm món thịt kho tàu. Chị có biết làm thịt kho tàu không? Đối diện với ánh mắt lấp lánh của Tô Thanh Nguyệt, Trần Thục Trinh thấy tinh thần hiếu học này thì vui lắm. Không ngờ đại tiểu thư này cũng có thứ không biết. Nhưng thứ đại tiểu thư không biết bà ấy cũng không rành lắm. Nhưng thấy đại tiểu thư ham học hỏi như vậy, chị dâu Trần cũng là người ưa sĩ diện. Có điều thịt kho tàu phiền phức quá. Cô cứ làm món trứng xào cà chua trước đi. Nhà chị vừa hay có cà chua đây. Món này đơn giản. Đợi mai chị ra nhà ăn hỏi đầu bếp xem thịt kho tàu làm thế nào. Trứng xào cà chua cũng được ạ. Chị cứ bảo em các bước là được. Để em đi lấy giấy bút. Đợi em chút nhé. Món này vừa đơn giản vừa đưa cơm. Trẻ con cũng thích ăn lắm. Tô Thanh Nguyệt ghi chép rất nghiêm túc. Đợi cô biết làm món này rồi, chị sẽ dạy cô làm thịt kho tàu sau. Lát nữa chị hái cho cô ít cà chua mang về. Nhưng cô thật sự không cần chị làm mẫu một lần sao? Dạ cảm ơn chị dâu. Không cần làm mẫu đâu ạ. Em chắc là có thể làm được. Nhìn vào những ghi chép dày đặc trên vở, lòng Tô Thanh Nguyệt thấy yên tâm hơn hẳn. Đợi Đường Đường về rồi,
là có thể ăn món em nấu rồi. Trần Thục Trinh đi tìm bọn trẻ. Từ xa đã thấy mấy đứa nhóc lấm lem bùn đất. Trời ơi, các con đi đâu quậy phá thế này? Sao lại để bẩn hết thế này hả? Tụi con đưa em gái Tô Đường ra biển bắt cá nhỏ à? Trần Thục Trinh nhìn thấy số quà trong xô của Tô Đường. Còn nhiều hơn cả mấy đứa con trai bắt được. Đây đều là em Tô Đường bắt hết sao? Đúng à, em Tô Đường giỏi lắm luôn. Sức của em Tô Đường lớn lắm mẹ ơi. Còn giúp tụi con nữa. Thẩm Thân Hàng, sao lại ra nông nỗi này hả con? Ba đứa nhóc thối này cũng không biết đường mà bảo vệ em gái nữa. Chắc chắn là bị ngã xuống hố bùn rồi chứ gì. Đường Đường à, trên người con không bị thương ở đâu chứ? Mấy đứa nhóc thối này có bắt nạt con không? Dạ không ba, anh đối xử với con tốt lắm. Không có bắt nạt con đâu ạ. Ba đứa nhóc thở phào nhẹ nhõm. Cứ tưởng Tô Đường sẽ nói xấu trước mặt mẹ mình cơ. Nhìn kìa, ai không biết còn tưởng đây là mẹ của Tô Đường đấy. Mẹ đối với tụi con có bao giờ dịu dàng thế đâu. Mẹ không dịu dàng à? Dịu dàng mà. Mẹ là dịu dàng nhất luôn. Thế con nghe được. Thím ơi, con có thể sang nhà thím tắm một cái không ạ? Đúng rồi mẹ, con có cái gì đó gọi là Phít Bích, con cứ vào nhà tắm rửa trước đi. Trần Thục Trinh bảo mấy đứa nhỏ xách đồ về. Con mình thì bế Tô Đường về nhà. Đến nhà họ Tô, Trần Thục Trinh muốn tắm cho Tô Đường, nhưng bị cô bé khéo léo từ chối. Con tự làm được rồi ạ. Con cảm ơn thím. Vẫn là con gái ngoan hơn. Trần Thục Trinh chuẩn bị nước nóng cho Tô Đường. Còn ba đứa con trai nhà mình toàn dùng nước lạnh rồi ào ào. Mẹ ơi, chắc ba đứa tụi con là mẹ nhặt được rồi. Tụi con toàn phải dùng nước lạnh. Em gái thì được dùng nước nóng yêu thương. Nhưng mà trước đây tụi mình chẳng toàn dùng nước lạnh sao? Mấy đứa nhóc nghịch ngợm các con dội qua la là được rồi. Đường Đường sao giống các con được? Con bé đáng yêu biết bao. Nghe mẹ mình khen Tô Đường đáng yêu. Ba đứa nhóc nhìn nhau một cái. Nếu không phải tận mắt thấy Vương Đại Ngưu bị Tô Đường tác động vật lý hai phát chạy mất dép, thì có lẽ tụi nó cũng thấy Tô Đường đáng yêu thật. Nhưng bây giờ thì sao chứ? Không đáng yêu à? Các con đừng có mà bắt nạt em Tô Đường đấy. Biết chưa hả? Người ta nhỏ hơn thì phải biết nhường nhịn. Tô Nam bỗng thấy phía xa có khói bốc lên. À, khói to quá kìa. À, trà xanh từ người phụ nữ làm cháy bếp sẽ bị chồng mắng mỏ một trận. Không ngờ người đàn ông không những không mắng mà còn hết lòng bảo vệ vợ mình. Tô Đường vừa tắm xong đi ra, đã nghe Tô Nam nói có khói bốc lên. Cô bé sững người một lát. Thôi xong rồi, chẳng lẽ em Thanh Nguyệt làm cháy bếp rồi sao? Mẹ ơi, chuyện gì vậy ạ? Trần Thục Trinh nói sơ qua chuyện Tô Thanh Nguyệt muốn học nấu ăn. Tâm trạng vui vẻ ban nãy của Tô Đường lập tức bị nỗi lo lắng thay thế. Cô bé bước nhanh ra ngoài. Thím Trần, con về nhà một chuyến đây ạ. Tụi con cũng đi xem nữa. Chiêm Tư Đình và Tô Phàm Nghị đang đi về nhà thì thấy phía xa khói đen bốc lên cuồn cuộn. Nhà ai nấu cơm mà làm khói thế kia? Chẳng lẽ là bị cháy rồi sao? Mau qua đó xem thử đi. Lão Chiêm mà hình như là nhà cậu đấy. Không thể nào vợ tôi không biết nấu ăn. Sao có thể chứ? Lúc Tô Đường đến nơi, trong nhà khói bay mù mịt. Đang định xông vào. Đường Đường, con đừng chạy lung tung. Tô Thanh Nguyệt ở trong nhà mặt mày tái mét vì sợ. Chiêm Tư Đình xông vào ôm lấy người vợ đang hoảng loạn. Chiêm Tư Đình thấy vợ như vậy, xót xa không chịu nổi, bèn bế Tô Thanh Nguyệt ra ngoài, rồi lại quay vào trong, cầm lấy cái xô dùng nước trong lu dập tắt lửa. Đại đội cảnh vệ cũng đến giúp chữa cháy. Rất nhanh đám lửa đã bị dập tắt hoàn toàn. Người trong khu gia đình nghe thấy động tiếng, kéo đến xem rất đông. Trời ơi, lửa cháy sợ quá đi mất. Cũng may đoàn trưởng Chiêm phản ứng nhanh, cứu được người ra rồi. Đúng vậy nhà đoàn trưởng Chiêm, vợ con cũng thật là nấu cơm sao mà bất cẩn thế không biết.
Trong đám đông Diêu Thục Hồng thấy Tô Thanh Nguyệt thảm hại thì trong lòng đắc ý không để đâu cho hết. Em Thanh Nguyệt cũng chỉ là nấu cơm thôi, chắc là trước đây chưa từng nấu bao giờ nên mới lỡ tay làm cháy thôi, cũng không phải cố ý mà. Chẳng phải là không sao rồi đó ư? Em Thanh Nguyệt đúng là không biết nấu ăn thật. Nhưng không biết nấu không có nghĩa là không thể học. Mọi người đều cảm thấy Trần Thục Trinh nói có lý. Mặc dù Tô Thanh Nguyệt xuất thân từ gia đình tư bản, nhưng cũng không hề ra vẻ đại tiểu thư. Hôm nay, lúc Tô Thanh Nguyệt cùng mọi người đi mua đồ, còn cứu được một đứa trẻ nữa đấy. Đứa trẻ đó bị của nhau mắc ở cổ họng, suýt chút nữa là ngạt thở rồi. Chính là Tô Thanh Nguyệt đã ra tay cứu mạng. Nếu không có em Thanh Nguyệt thì thằng nhị đản nhà tôi hôm nay sợ là lành ít dữ nhiều rồi. Đúng vậy, chuyện này không sai chút nào. Nếu không nhờ em Thanh Nguyệt, nhị đản đúng là gặp họa lớn rồi. Diêu Thục Hồng không hề biết đã xảy ra chuyện này. Trong lòng ngũ vị tạp trần, ánh mắt lộ vẻ ghen tị và không cam tâm. Không ngờ được, vị đại tiểu thư thành phố này cũng khá là có tâm cơ đấy. Cứ tôi thấy á, chuyện này biết đâu là cố ý đấy, gây ra động tĩnh lớn thế này. Nếu không phải đại đội cảnh vệ và đoàn trưởng Chiêm đến kịp lúc thì chẳng phải thiêu rụi cả khu gia đình này rồi sao? Bà nói vợ tôi là cố ý sao? Bà có bằng chứng gì không? Nếu không có bằng chứng thì bà đang vu khống vợ tôi đấy. Không phải tôi nói anh đâu, anh bênh vợ là không sai, nhưng cô vợ này của anh tâm địa bất lương lắm. Nhiều chị em cảm thấy lời này của Lưu Thúy Hoa nói quá khắt khe rồi đấy bà thí mà. Bà bắt nạt con xong, giờ lại đến bắt nạt mẹ con nữa. Bà mới là kẻ tâm địa bất lương đấy. Lúc này, mấy anh em nhà họ Tô cũng đi tới. Có chuyện gì vậy? Tô Đường kể lại chuyện Lưu Thúy Hoa muốn dùng 2 hào để mua con cá mú. Đường bắt được lại còn định đánh cô bé. Tất tần tật đều kể hết ra. Anh Tô Thần và mọi người có thể làm chứng. Con có nhiều gì xinh đẹp cũng nhìn thấy nữa. Bà ta còn định đánh con. Nếu không phải con phản ứng nhanh thì đã bị án tát rồi. Bà ngay cả trẻ con cũng bắt nạt. Rốt cuộc là ai tâm địa bất lương đây? Chị dâu Lưu, chuyện này có thật như vậy không? Ái chà, mọi người đừng có mà nói nhăng nói cuội. Tôi còn phải về nấu cơm đây này. Cái đứa nhỏ này cứ hay chấp nhặt thế nhỉ. Tôi đi trước đây. Tôi có nói gì đâu chứ. Các chị em khác thấy dáng vẻ chột dạ như kẻ trộm của Lưu Thúy Hoa cũng đều hiểu ra là chuyện gì rồi. Chuyện hôm nay cảm ơn mọi người nhiều nhé. Không có gì đâu, giải tán thôi nào. Mọi người thấy không còn kịch hay để xem nữa, cũng lần lượt rời đi. Diêu Thục Hồng thấy Chiêm Tư Đình nắm tay Tô Thanh Nguyệt, trong lòng thấy khó chịu không thôi. Tô Đường không bỏ lỡ vẻ oán độc trong mắt Diêu Thục Hồng, bên lấy trong túi ra một viên đá ném văng đi, vừa hay trúng ngay vào gót chân sau của Diêu Thục Hồng. Tư Đình à, cậu tuyệt đối không được động tay động chân với em Thanh Nguyệt đâu đấy. Cô ấy cũng chỉ là muốn nấu cho cậu một bữa cơm thôi. Chuyện này đều tại tôi cả. Nếu không phải tôi không trông chừng Thanh Nguyệt thì cũng không đến mức làm cháy nhà. Chị dâu chị nói cái gì cơ? Trần Thục Trinh đem hết những lời Diêu Thục Hồng nói, kể hết lại cho Chiêm Tư Đình nghe. Nếu không phải tại Diêu Thục Hồng thì đại tiểu thư sao lại nghĩ đến chuyện tự mình nấu cơm chứ? Còn làm cháy cả nhà bếp nữa. Phen này hay rồi, nổi tiếng khắp khu gia đình luôn. Cậu đúng là có phúc đấy nhé. Cậu tuyệt đối không được ra tay với đồng chí nữ đâu đấy. Nếu không tôi và anh dâu cậu sẽ tìm cậu tính sổ đấy. Đồng chí nữ người ta đến đây tùy quân đã là hạ quyết tâm rất lớn rồi. Về đến nhà Trần Thục Trinh vẫn thấy không yên tâm. Nào tôi ông nói xem, Tư Đình chắc không thật sự ra tay với Thanh Nguyệt đấy chứ? Cái tay cái chân nhỏ nhắn thế kia sao chịu nổi một cái tát của Chiêm Tư Đình chứ? Bà cứ yên tâm đi, Chiêm Tư Đình có tự làm mình đau cũng sẽ không ra tay với vợ mình đâu. Mẹ ơi, mẹ lo lắng thừa thãi quá rồi. Chú Chiêm tuy lợi hại nhưng em gái Tô Đường cũng không hề yếu đâu. Sức của em Tô Đường lớn lắm luôn. Mẹ ơi, tối nay còn muốn ăn quà lớn, đói muốn hẻo luôn rồi. Qua lớn là các con cũng bắt được quà lớn sao?
Trần Thục Trinh sực nhớ đến em bé nhà họ Tô, bắt được cả một đống qua. Bèn nghiêm mặt nhìn ba đứa con trai. Có phải các con đưa em Đường Đường ra bãi đá đằng kia bắt qua không hả? Dạ không có đâu. Mấy con qua này vừa thấy em Đường Đường là tự mình bò từ trong các ra đấy ạ. Em Đường Đường còn bắt được một con cá mú lớn nữa. Lúc tụi con về, thím Lưu còn định dùng 2 hào đòi mua cá của em Đường Đường đấy. Nhưng em Đường Đường không có bán.